Silver Maintenance. Ôi giời ơi. Ôi rồi. Ok, rất xin chào mọi người, chào mọi người đã quay trở lại với stream ngày hôm nay. Thì sau rất là nhiều năm, cụ thể là 3 tháng như vậy, tôi đã biết cách bật cho cái mic của tôi nó to lên tí, trưởng bù chó. Thì tôi đang cảm thấy có nhiều thứ xảy ra, đó là cái setting của tôi nó output ra mấy cái file MKV mà không bỏ được vào Vegas Pro, nó bỏ vào nó bị lỗi, xong rồi tôi buộc phải transfer lên YouTube ấy. Người nó bất tiện thôi, nhưng không phải là nó gì đâu, nó chỉ bất tiện thôi. Để nói về cái phần rồi thì chúng ta sẽ nói đến cái độ may mắn của tôi ngày hôm nay. Đó là trong những cái buổi stream trước thì tôi nói là tôi sẽ đồn có Ayaka, đúng không? Và tôi cũng nhận được một thông tin đó là cái lượt đồn sau sẽ là con này đẹp, và đấy là một trong những con mà tôi đã rất là mong chờ. Tôi quyết định đánh liều tôi đồn con này, và sự may mắn của tôi không dừng lại ở đấy khi tôi bấm lần roll 10 lần tiếp theo và nó ra luôn con này. Wow, tôi cảm thấy cuộc đời tôi lúc đấy nó quá là tuyệt vời, rất là tuyệt vời. Nó không thể nào bàn cãi cái gì cả. Các bạn nhìn này, đấy, đây là cái con phá hoại tuổi thơ của rất nhiều người, hoặc là phá hoại cái cảm xúc của rất nhiều người chơi Genshin. Nhưng mình nhìn gì, đối với tôi đây là một loli và tôi sẽ trân trọng điều đấy. Các bạn nhìn này, nó vẫn đánh hay mà kiểu đấy, kiểu các bạn nhìn này, ui, nó có kiểu nó hà bé bé này các bạn nhìn. Đấy, ui, tu té nhở, ôi, tu té thế. Saju thì không có kêu như vậy, là vì Saju cái hoạt ảnh nó xoay vòng tròn, nếu nhìn thấy gì ấy, kiểu nhìn dị ấy. Còn con kia thì có, đây là con rồi nói chung là luôn cái này thì cũng chẳng có gì đâu. Nói chung tôi lấy được cái kiếm, tôi tìm được cho nó cái artifact này đây. Nó là vãi trường, ra vẫn còn nhiều lắm, nhiều công đoạn lắm, nhưng mà chung như vậy là vẫn là ổn, khá ổn rồi. Cái này là rảnh, chứ còn tôi không hiểu sao rảnh rồi. Thì hôm nay chúng ta sẽ làm gì? Cơ bản là hôm nay chúng ta sẽ đánh bình thường. Tôi làm xong hết daily quest rồi, tôi sẽ làm nốt cái nhiệm vụ bên Simru để mà mở khóa cái bounty. Đấy, tôi sẽ đánh cái bounty. Thì hôm nay thì chúng ta sẽ khám phá ở cái dạng này luôn. Đây, nói chung là mở hết tất cả những cái khu vực mà tôi lốc, trừ hai cái này ra, hai này tôi không biết mở. Cái này nó cái kiểu gì ấy, khó chịu, tôi không biết vào cái kiểu gì ấy. Các bạn ơi, xem tí tôi bị crash game, tuyệt vời. Nói chung là nó bắt đầu nhẹ.
tôi sẽ cần phải đánh con này vì hiện tại là tôi đang khá là thiếu thốn. Cũng nói luôn là về cái bánh luôn nhỉ. Thì hôm qua hôm trước là sinh nhật của hôm qua đúng không? Hôm trước là sinh nhật của Noel và tôi sẽ là được 55 tháng. Tôi đã đạt được khoảng tầm 4 10 500 đi, cho là 500 đi, và thêm 4 nữa, 500 chia 4 là được 2,5%. Và tại sao tôi lại cầm con này? Đánh thì vẫn được thôi, nhưng mà what the fuck, cái gì ấy? Mẹ vãi của trường. Tôi vẫn nhớ La Hoàng ngày xưa dễ lắm. Bây giờ tôi mà đánh thì nó rất là dễ. Dễ dàng. Chết luôn. Let me read your verse. Illusion shattered. Ủa? Ủa sao tôi đánh được? Hồi trước, hồi nãy là hồi trưa nay là tôi đánh không được. There is no escape. Wow. Bên kia rồi. Everybody stand. Các bạn nhìn này. Now you shall perish. Thực chất thì nếu mà muốn solo thì khó, tại vì nó phải cần book 4 lần book rồi, đó là ghê, khá là ghê. ba lần book, 3 hay 4 gì rồi, như là 3 sao. Nói chung là chúng ta đi làm cái quest nó dễ dàng một tí, kiểu tôi biết chỉnh cái âm lượng rồi, chỉ sợ là cái con chuột của tôi ấy, nó là một cái con chuột cơ mà tôi mà bấm nó khá là, các bạn nghe tiếng rất là to, bạn nghe tiếng kịch nó rất là chịu, nó rất là giống tiệm net cơ các bạn. Tôi nghe thử rồi, có một đoạn tôi nghe thử, tôi kiểu tôi câm cái lúc đấy thử như là tôi nghe lại nó y khuông về tiệm net, chẳng khác gì cái tiệm net. Wow, giống in đúc. Oh, how exciting! Wow. Đi lột. Animal test 6308. Swirl, Mark 2. Right here. Steady as stone. Bông. Ngày xưa tôi dùng con này để hút máu. Absorption test. Nó chém trúng rồi. Mấy nghe không? Tuyệt vời. Hôm trước tôi đi thu hoạch cái trái berry. Nói thật, cái đấy mà tôi quay lại thì các bạn nói thề nó hề hước với trường. Mà cái lúc đấy buổi trưa tôi về nên là tôi không có đi ra đấy được. Cái đấy tôi đọc được. Right here, right now. All eyes on me.
Rồi. Animal test Chết 6308. bây giờ. Leave it all to me. As a dutiful maid warrior. Hay thì bảo quên một ca đấy. Tại vì cái ngọc của tôi yếu rồi. Không, lộn sang liên minh. Rồi. Cái artifact của tôi nó yếu quá. Cái ngọc của tôi và wow. Someone needs assistance. Đấy. Ồ. Come on man. Bị gì ấy? Bị cận sao? Emerge right now. Absorption test. Enhanced animal module 75. Animal test 6308. Stand clear. Uầy, con này mà C6 nó còn khỏe nữa. Con support này mà còn C6 nữa. Emerge. Ui, nó tăng cái sát thương rất là cao. Tăng cái sát thương element burst rất là cao, hình như là vậy. Tôi có đọc là hình như là nó tăng element burst lên. Đây là element damage. Ui, element damage luôn đó bạn. Ui, kinh nhã. Right here. Emerge right now. Thật à? Nothing lasts forever. Emerge right here. Animal test 6308. This dance is for you. Wow, tôi không biết tôi vừa làm cái gì. Resistance. Wow, rồi. Rồi. Xẻ xả. Không, tôi không dùng được. Chưa đến lúc dùng. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their Cái gems. giọng. Cái giọng nó ấm. Ui, nó tăng crit damage. Ui. Cái gì đấy? Nó tăng crit damage. Nhớ biết luôn, con nhớ biết, tôi đã biết cái này. Nó mà tăng crit damage thế này thì thôi khỏi tâm đi. A blade embraces its duty. Đúng không? Đây cái là 20, mình chỉ cần một cái này là tầm khoảng là một cái crit rate và crit damage giống như cuồng này. Còn một cái đấy thôi là mình rất là mạnh, mình ngồi mình ngao nhây luôn được. Còn như mình crit rate rồi là ít, crit rate thì nó rất là ít, đô luôn. Tôi có con này rồi, tôi không có con mèo thôi. Con mèo. Wow. Uầy, con mèo màu lục. Chắc vậy, nó màu lục. Không có bắt tôi bị mì. Chắc cả hai. Tám này. Tôi sẽ đôn để tôi lấy C4. Lấy C4. Wow, sao tôi lại có thật cười cái đấy. Thôi, này mình quest này xong rồi chúng ta đi ngủ. Cái video tây ninh thì tôi làm xong rồi, các bạn có thể qua đây. Còn cái bản original ấy mà nộp sau kia thì nó giới hạn là từ 7 đến tầm khoảng 10 phút, 7 đến 17 phút, thì tôi làm lỗ được khoảng đến 10 phút 30. Thì nói chung là 10 phút 30 thì cũng không gì. Tôi thì không có edit nhiều lắm, bởi vì
Một phần là do tôi nghĩ là kiểu nó giới hạn I'll ở một catch cái up. điểm nào đó, thì mình cứ theo cái điểm đó. Tại vì nếu mà tôi edit ấy, thì edit nhiều quá thì nói chung là nó trông sẽ rất là khá tệ, trông nó sẽ rất là tệ, nó sẽ ngoài cái giới hạn mà cái yêu cầu của trường cho, thì nói chung là tôi không cho phép điều đấy, trường trường không cho phép điều đấy thì nó tệ. Oh, I'm looking forward to this. Con Kia, con Kia mà tôi cứ tưởng là con Bennett. Tinari, Tinari, yeah. Good morning. How do you feel today? We feel much better. How about you? Ủa, nó có bị cái gì đâu. À đúng rồi, nó đánh nhau, tôi quên mất, nó bị xe đạp. I'm recovering well. Thanks for asking. Well, from the looks of it, It's fine. I'm not that. The Elazar patient. it seems once. Yes, but there are. The withering is one example. Though it won't spread anymore. By the way, huh? He visited once, but he was. And you probably aren't. Celebration feast? No. Huh? But didn't you? Perhaps. Come to think of it, Sino doesn't seem like the type who'd enjoy a celebration feast. You and Kale are both Sino's close friends. Kala has taken over some of my tasks these days. You see, some VIPs have come to the. Huh? Well, technically speaking, they are former VIPs. Huh? Yes, he's a little weak, but he isn't injured and his condition is stable. Lesser Lord Kusanali, in her boundless mercy, has decided to spare Azar and the other wrongdoers. Supposedly, they were ashamed of their. When they learned that Lesser Lord Kusanali had defeated the Balladeer and saved Irminsul, they were shocked at first, but also became happy, feeling that the sacred light guiding them on the path of discovering wisdom had begun to shine once again. Tôi đéo hiểu hết nhưng mà ok. As a result, work has. That sounds really exhausting. There's nothing we can do, but that's another topic. Back to the matter at hand. Are you two planning to head out? Nhưng mà làm gì mày định nhà tao đúng không? Biết mà. Ah, right! You've recovered well. You may go, but be careful. Ok, tôi xin lỗi, tôi nghĩ xấu về người khác. Không tệ vậy. Không tệ rồi. Ghê. Tôi lùn các bạn. Ê, biết gì không? Sóc không bị gì. Được rồi. Tôi sẽ lấy chi rồi. I'm here. Hey. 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 Không có sóc đây rồi. Tại sao nó lại tên như thế? Ok. Ok. Tại sao nó lại tên như thế nhỉ? Why? Nó không có ý nghĩa gì. Hoặc là có, chỉ là nó không đúng với ngôn ngữ của tôi thôi. Yên bình các bạn ơi. Tôi rất thích cái nhạc này nha. Rồi cái nhạc đấy nó khiến tôi bị nghiện đấy. Ui, kiểu các bạn biết cái sai lầm duy nhất của tôi ấy khi mà Ron Nilu này, tôi không coi kỹ, tôi không coi trọng con Haida. Cái lúc đấy tôi chỉ là con Haida kiểu nó một cái nhân vật bình thường thôi, đúng không? Cho đến khi tôi thấy cái intro nó phải nói là vãi lửa. Ui, nó khiến tôi nó sốc thuốc rồi. Rồi.
Ui, nó phải nói nó cực kỳ hay. Cái bài đấy tôi bị nghiện một thời gian dài luôn. Ừm. Xem hơi chết. Cái đô thi thì tôi lấy xong hết huy chương rồi, nhưng mà đô thi thì đô thi mang từ khó ấy. Mà kỹ thì mới hiểu là con bot nó khó vãi rồi. Không, bot của đô thi ôi, nhìn nó đi nó cứ vậy vậy. Con này thì đi đều giống nhau hết, nhưng thì à, There won't be any problems if the feast starts at that time. Mr. Zubair, I finished tallying things up here. Well, except for the guests. Is this... Oh, it'll be fine. Hey, Nilu! Traveler, Paimon, we got your letters, so here we are! tôi vẫn không hiểu là khi mà tụi tôi bị mất xong rồi tại sao tụi tôi lại bị đáo như thế. Kiểu mình vẫn đang ở sinh dung nhưng mà tôi bị mất cái xong tôi bị đá thẳng bên kia luôn. À, có thể là bên này nó có kiểu thầy thuốc như thế này. You're the best. The other guests haven't even replied Okay. yet. Okay. Huh? Are we the only ones that have arrived? Yeah. I had someone deliver letters to all of our guests. Look, I get it. Sumeru is an extremely important... Nilu is Sumeru's #1 celebrity after... If you consider enjoying Nilu's dances having good taste, then almost everybody, because Paimon thinks everybody will love her performance. Đúng rồi. That's right. We all think she's amazing too. Nilu is an absolute favorite among the Master Zubair. Let's have a vote for the most outstanding audience members next time. I think these two may win. Các bạn hiểu cái giọng của cái thằng này nó giống như một ông Ấn Độ ấy. Kiểu giống một ông Ấn Độ đọc tiếng Anh nhưng mà không phải thuộc cái dạng. Thực sự thì cái ông Ấn Độ mà ông đọc tiếng Anh ấy rất là kiểu vui vui, hài hài. Hay là kiểu tôi mà lên trên mạng xong mà tôi dò cách sửa lỗi, cách debug xong rồi nghe giọng rồi cũng gọi là bớt stress đi tí, nói chung là cũng được. Nonsense. But... Ooh, good idea. I wonder where we can find one. Tại vì cái việc mà thực ra thì nó vẫn đúng, tại vì Simru là nó có vùng sa mạc và cái vùng sa mạc thì nó khá liên quan đến Ấn Độ và những cái nước không biết là Siberia, kiểu mấy cái nước mà Dubai cái gì đấy có nói cái giọng đấy không biết, nhưng mà nói chung là Ấn Độ thì sa mạc các thứ. Ấn Độ có sa mạc rất chết mẹ, tôi hình như là tôi bị lộn sang cái nước nào có thể là I don't want you giving pictures of me to everyone. I'm satisfied just being able to perform here. tại vì nó nói đây là một cái trung tâm giao thương đấy, nó có rất là nhiều sông ngòi, nó như Việt Nam ấy, hoặc là một số những cái nước nào đó đấy, thế nên là có nghĩa là Ấn Độ là một trong số những cái nước mà nó có thể thuộc cái dạng đấy, kiểu chắc vậy. There's always a lot going on. Yeah. Traveler and Paimon, could you help confirm if for some reason they didn't? Yeah. We can also check out how everything in Sumeru is going now. Kiểm tra coi có đầy đà không. As for Sino, I'm not too sure about. As for Dunyarzad, I. Okay, got it. Let's go, Traveler. À, tôi nhớ con Dunyarzad rồi. Dunyarzad là cái con kia kìa, con mà tôi cứu trong cái Arc 2 ấy. Faster. Okay, faster. Ok. Nó cái này nó giống như là
Tôi điều khiển nó cảm giác nó lạ lạ kiểu gì. Các bạn này. Và mày không, cái giọng con này nó như mới bú một tấn đá. Hi, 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 hi. Chẳng có sự khác biệt gì. We haven't seen all Hatham anywhere. Let's ask that person over there. Tao xong rồi thì tao không muốn suy nghĩ gì. Hey there. Have you seen all Hatham around? Yes, it seems Scribe Al-Haytham has gone to the House of Dana. You should be able to find, but you're already the second group of people I've seen looking for him today. Oh? Who else was looking? Mr. Cave was just here asking about him. You wouldn't believe how terrible their relationship is. And now you two are here. Don't tell me everyone's here looking for gossip about the sages. Có thể là vậy đấy. No way. We're strict. Ah, I see. Ok. Wow, điều kiện là mày đùa tao mà. Ồ, cũng ngắn đâu có cái gì đâu. Không biết, tôi không biết, tôi không hiểu. Các bạn không thể chứa tôi được. Không được. Tôi nên dùng con tranh tại vì tôi đang chọn rồi. Can I go catch up? Rồi. Nó còn sẽ cái bật này nó đéo nhỉ. Mẹ chi tiết ở đâu sẽ cái bật đấy. Oh, Hatham should be around here somewhere, right? Con mới à. Oh, he's over there. But it looks like he might not have time. Just put down that worthless book and tell me what happened in the academy. This is not just some worthless book. Do you have any idea how difficult it is to find a physical book like this in Sumeru? Kiểu sách không có tiêu đề bình thường. Sách phép trong cái gì nó làm thế. It doesn't matter. It's probably just another thing that you used your. Oh, you sound surprised. Would I be here asking you if I knew? You're the scribe, not me. So just tell me what you. Well, Huh? Oh, don't sound too surprised now. You're the renowned Kaveh, light of the Kasharawar. Besides, as a master builder and craftsman, chances are you'll be appointed as a sage too. Why do I feel like you don't really mean it? What makes you say that? Why would you quit? Maybe it's because you've never said anything good about me before. Yeah, well, I share a similar sentiment. And anyone who knows you as well as I do would sure. You see? This is why I hate discussing anything with you. Your ridiculous and arrogant attitude always gets it. It seems that you really can't stand my personality. Ha! What was your first clue? Well, then you might as well move out of my house. Ủa, cái này nhà nó ai cướp. Đáng tin. Are you threatening me? Stooping to a new low, I see. Ugh. And don't change the subject. You, a sage? What a joke. The academia might as well just close tomorrow. Are they having a fight? Không, nó là tranh cãi Abu. Forget what's going on with the academia. Haven't you been busy with your construction project? Tell me, when are you going to build yourself a mansion? Don't get me started. I get angry just thinking about it. So, what great building did our master architect work on this time?
một con cu vĩ đại, ai biết được. Rồi kiểu mình đã biết là gì cái mẹ. Like I need to tell you. Keep your nose out of... No, I think we deserve to know. Where were you when Sumeru needed you most? Nó đang tạo ra mấy cái nhựa tây nguyên chất để mà nó đi vào la hoạt nó đánh quái để nó farm cày cấp cho con nhân vật đánh la hoạt. I was in the desert for a large project, but considering Haravatat's utter ignorance of architectural and which is truly unfortunate, I can only pity the man who doesn't understand the first thing about beauty and romance. Unlike a true... hold on, wait a second. What do you mean by when Well, while you were out fiddling around in the desert, many people came together to save Sumeru from a crisis. Ha! And you think I'd believe that? Look, all you really need to know is that Azar and all his accomplices have all been over. Huh? What nonsense are you It's no skin off my nose if you don't believe me. It's not like my Darshan was the one trying to apply for... You know what? I'll ask around. I'm sure someone knows what's going on here. You're dead if I find out you're lying to me. Rồi đến cuối cùng phát hiện ra mày ngu và mày sẽ bắt đầu từ đú cù đúng không ạ? Mày hiểu không? Ôi nó biến mất nó kiểu tốc biến. Hai đừng buồn. Đừng buồn mà. Thì phải không vấn đề chào tôi kiểu dị họ nó thích. Oh, it's you two. What's the matter? Đi xuống tham gia lễ hội. Hội đẹp. Letter? Nilu said she sent... If she addressed the letter to all Hatham of the Academy, I've been busy these days, so I haven't had time to check for any new mail at my office. I only now have some free... Have you always been so busy with your work? Mày còn có thời gian ngồi đấy. Mày đọc sách. Mày có bị gì? Tôi thì có thể là tôi bị nghiện game có thứ rồi tôi bị stress. Nếu không nói rồi mày không có thời gian mày đọc sách. Tại vì tôi bị distract bởi game. Nếu mà từ nhỏ tôi không tiếp xúc với game đến bây giờ luôn á, thì tôi nói chung là tôi sẽ có rất nhiều thời gian. Of course not. Kainari told us... That is already the best possible ending for the likes of them. 4 of the 6 great sages were possessed by their desire for power and attempted to create a new god. In order to pull it off, they... Yeah, you're... Yes. It's said that when the numerous Darshans have sprung up and faded. Only the 6 Darshans, attaching themselves to the 6 great schools, have stood the test of time and obtained permanent seats in the academia. Now, the 6 Darshans are nearly synonymous with the 6 great schools, and the leaders selected for the schools are the 6 great sages. Among the 6 great sages, there is one central leader. Unfortunately, only the sages from Vahumana and Amorta remain now. They were imprisoned for opposing Azar, and were only rescued after Azar's downfall. So who's managing things in the other 4 schools now? Do they need to find someone... Yes. Normally, new sages are selected based on a strict set of criteria. Oh, didn't you just say something about becoming a sage? If they pick you, then we'd have a huge connection in Sumeru. Yeah. Oh, wow. Không phải đấy. Đi mẹ thật là mẹ cái não của này nó đôi lúc nó cũng to không đâu. Nó to hơn cái não rồi. Yes, about that. You didn't let me finish my sentence. The person in charge of personnel affairs nominated me to be the Grand Sage in place of Azar and help Lesser Lord Kusanali manage the academia. But I refused. Okay. I'm not even interested in being one of the 6 great sages. Like I said before, I don't like being a leader.
Tôi hiểu là nó có một cái lý lẽ riêng để nó nói như là nó không thích làm cái lãnh đạo, bởi vì các bạn biết là như thế này, lãnh đạo ấy nó rất là đau đầu, nó rất là cực kỳ đau đầu, và để mà làm một người lãnh đạo tốt thì chúng ta phải phân chia công việc chuẩn. Nói chung là bạn phải nhìn được tầm nhìn của nó, có một cái tầm nhìn và bạn hiểu được những cái này nó hoạt động như nào, và phân chia cái công việc đó để làm sao được mục đích mà bạn đang hướng tới nó sẽ thành công. Đấy là leader. Leader sẽ nói chung là leader thì không có làm gì cả, chỉ là phân biệt, kiểm soát và kiểm duyệt nội dung. Đó là leader. Bất kỳ leader nào cũng phải làm cái trò đó. Hoặc là nếu như mà tên bạn thiếu thốn quá thì bạn buộc phải có những người mà bạn phải là người tham gia vào một cái nhiệm vụ cái bé nào đó, bởi vì bạn làm nhiều quá rồi, bạn phải quản lý cái project này. Và nói chung là leader rất là mệt, vì đôi khi nó sẽ xảy ra những cái trường hợp mà nó phải nói là vãi cả lì. các bạn các bạn không biết đâu, mà nói chung là rất là phức tạp, kiểu mình nói cái gì ấy mà nó không vừa lòng thì ôi nó cài đầu đến cuối. Đúng là trong công ty thì bạn mà cài sếp là bạn cút, nhưng mà đây là trường học và tôi không thể cài được. Nói chung là đấy. Nói chung là vẫn phải có lý của nó mới nói là nó không biết là leader. Tôi là một leader, tôi hiểu được cảm giác đấy, thì sau này tôi cũng rút kinh nghiệm luôn, tôi sẽ không làm leader nữa. Thực sự là rất là ghê làm leader, kinh lắm. Nói chung là cứ ngậm bộ mà chờ nó phân biệt đủ 8 điểm 7 điểm qua một tuyệt vời. Ngày xưa kiểu nó cấp 1, nó cấp 2 tầm dưới 8 điểm bắt đầu kiểu úi dồi ôi mình học như thế, các thứ mình sẽ cố gắng cải tiến hơn. Mẹ lên đây rồi ui dồi trên nóng con môn nó sướng lắm, nó là một cái chân trời khác biệt hoàn toàn. Oh, all right. That's not my job either. I'm only responsible for handling important. By the way, Do we look like? Paimon doesn't know. That's His name is Kaveh, my roommate. You could say he's the representative for Ksharwar scholars. Which is exactly why he always has so many. so everything that's happened recently must be a huge change for. Such as the work of the Academia. Well, anyway, no matter how busy you are, since you are our planner, remember to attend the celebration. Alright, I'll see you there. Vậy The House of Dana is the last quiet place in the whole Academia now. I was originally planning, but there's a. mày có thể ấy, nếu nếu bây giờ tôi tìm nó ở cái đường ai biết được, tôi thể tìm được nó bây giờ. Check that key. Đây để thư viện này, để mồm lại thôi, phải tìm nó thứ ba. Gấu đáo. Uầy, đều bắt đầu lên mẹ gravity trong Genshin này các bạn. Thực chất thì nó có thể dùng pháp phép thuật các thứ rồi khám phá. Thì đây có lẽ là nơi giam giữ Nagina. Tôi tưởng lúc đầu là chào thế, nó cao vãi lùn đứa này đứa nhau.
yên tĩnh luôn. Đây là cái khu vực kia. Nếu mà kiểu tôi bắn nó phát xong rồi nó chuyển sang cái màu đỏ, sau tôi bắt đầu tôi đấu một con cái boss. Hello. Game đầu boy direct. Go to pop almost. Đến cái điểm almost. Cửa khẩu almost. Và một đi ra. Ok, tôi chóng mặt nhé. Tôi nhớ rồi. Almost. Chắc là cái kiểu cái cửa khẩu này. Hầu như Simlu thì chỉ có này đa thôi. Nói chung là hiện tại là bây giờ tôi có là một con này. Wow, hai con này, ba con này. Tôi nhớ là tôi có 4 con. Tôi sắp có 3 con, 4 con. Hình như là 5 con hay sao? 5 con. Tôi có 5 con rồi. Và không nhớ là không phải thử con này ra. Một con này, hai con, ba con, 4 con. Mới 4 con này, những kia con thứ 5 rồi. Có 7 con rồi, 7 con. Yeah. Tôi có 4 con, đủ rồi. Đừng đồ hình này. Cái nào để sâu những con character còn thiếu. Rồi. Nó có một cái nút đấy. Đây. Một này. À đúng rồi con này. Where are you? Uầy, con này mà rerun tôi nói thật tôi phải roll dù bất cứ giá nào. Đấy là cái con đầu tiên đấy. Đúng rồi. Đấy là cái con đầu tiên mà nó sâu diễn cho tôi, cái sức mạnh nó là bá mẹ ra. Uầy, nó ném bom mẹ hơn cả Alaubaka luôn. Nó không ôm bom nhưng mà nó bắn bom kinh khủng như trường. Tại sao chúng ta phải đi cầu thang trong khi chúng ta có thể lao đầu xuống dưới. Ra đây là This is Port Ormos. Now where could... Is that Paimon I hear? Huh? Oh, it's been a while. How are you doing? Dad! It's been so long since we've seen... I'm doing well. I don't know if you've heard, but Elazar has completely disappeared, and all the patients have recovered. You kidding? Knowing them and the connections they've got? Yeah! That's right. Why do you still call me that, Dia? You've already informed my father of your resignation. I get... Resignation? Yeah, I might start losing my edge if I keep being a bodyguard for the Homayanis. okay. You know that my parents and I are fond of you, and that we appreciate you very much. It wouldn't be a problem if you wish to. I'm not a woman that's easily persuaded. You should know that by now, my lady. Yeah. Cái việc mày kiểu trao đổi chặt cánh tay này tay phải thì cái quả đấy kiểu con đấy nó bị điên thật đấy, kiểu cái não của nó bị béo rồi. When I took this job, I had already decided that I'd quit as soon as you recovered.
It's time for me to get back out there and chase that horizon. Ok, cái lúc đấy kiểu cái bọn đằng sau nó đéo làm được cái buổi nó phế vật. Đéo hiểu, nói chung là So what are you gonna do now if you're not gonna be a bodyguard anymore? mày sẽ làm đi dạo của tao. I want to take a risky job and put my body to the test again. Wow, mày sẽ kiểu take a risky job là một cái công việc nguy hiểm đúng không? Thử thách hay sao? Tao có một công việc phù hợp cho mày, học hóa lớp 10 ba cải cách. I know. If I hadn't joined in that plan with you, I wouldn't have come up with this idea. Kiểu các bạn hiểu này, hóa ấy, nó rất là dễ. Tôi hiểu, tôi biết là các bạn ấy chửi rồi. Ngay lúc này, ngay cái lúc mà tôi nói là hóa dễ, nhưng đúng thật, hóa nó rất là dễ. Các bạn chỉ cần học công thức và áp dụng nó một cách cơ bản nhất mà thôi mới được. Bạn chỉ cần học công thức và bạn nhớ là ok. Còn là bạn đã được 9 điểm rồi đấy. Còn cái việc mà bạn cố được 10, bạn là địch có mẹ đéo thành người nữa rồi. Bạn là cái sinh vật biến dị quái thai rồi, tôi nói thật. Không một người bình thường nào có thể hóa 10 à. Thật sự, từ ngay cả tôi thủ khoa ở trong lớp tôi vẫn chưa, nó khó đến mức độ mà tôi nói thật, tôi thà tôi bị táo bón còn hơn là tôi được hóa 10, tôi đoán được. Thật sự là nó bỏ qua mà không đáng, bỏ ra cái thời gian mà không đáng, không đáng đâu. Nói chung là các bạn học đều các môn là các bạn đủ thi qua môn là ok. Tầm 7 điểm, trên 7 điểm là các bạn đủ khá là cái bằng của bạn nó ổn định này, được tính. Tôi thì vẫn cố gắng được học dữ dội nhưng mà cái việc đấy thì có thể là được đấy. I guess I still get fired up by that feeling of going all out in a fight. It made me realize that I'm still a mercenary through and through. Okay. Life is short, and I'm happy that I got to be a part of that operation. Mày đừng nói thế, con kia mẹ sống 500 năm rồi nó có chết béo. But the whole thing also made me realize that they're... Well, I remember... You mean I'll hate them? We just came from talking with all hate. Did he tell you that he suggested that I come work at the academia? What? I heard that Azar and his cronies felt... Whoa. Paimon can't see you being anything other than a mercenary. Ok. Thì chứ hồi nãy tôi định là cái đéo này, quên mất rồi. Tôi định nói một cái gì đấy. Tôi quên mất rồi, tôi quên này. Me neither. But I think Dia would look great dressed up as a scholar. Ugh, forget about it. I wouldn't last 10 seconds in there. À đúng rồi. Tôi định nói là mai mốt là lớn lên mà xin việc làm ấy. Kiểu bạn nhìn vào cái phiếu điểm cái gì cái tờ mà bạn đi ứng tuyển đấy. Đấy, bạn nhìn thấy kiểu học sinh khá năm lớp 8, xong rồi người ta hỏi tại sao nó lớp 8 là được học sinh khá, đấy tôi kiểu em đi học trễ nhiều, xin lỗi. Thật sự nó là vì lý do tôi đi học trễ rất nhiều. Đấy là một phần. Còn một phần nữa là do lúc đấy tôi bị stress nặng. Và lúc đấy tôi ngồi mà không biết lúc đấy đâu. Tôi bị stress. Tôi thức đến tầm 2-3 giờ sáng để tôi viết code. Mà lúc đó tôi bị điên. Tôi bị điên luôn đến bây giờ mà không mở tổ xuống như ngày xưa rồi. Mình bị điên này. Lúc đấy tôi ngủ chỉ có 3 tiếng đồng hồ. Vãi. Tôi bị điên ra. Ngạo đá bú cần sa lắm mà lúc đấy cứ theo đuổi cái project không phải tủ của tôi. Lúc đấy tôi bị stress nặng lắm. Đến giờ hết rồi. Sau cái đợt mà tôi bị học sinh khá ấy, xong rồi tôi bị chửi nhiều quá.
Tôi bảo ok, con sẽ cố gắng. Tôi học sinh giỏi làm chị. Thì, nói chung là tôi sẽ nói sự thật thôi. Em bị ngu. I'll hate them probably. But you know, if you take him up on the offer, Sino might actually agree and let you become a Matra. Because you're super amazing. Mày hề luôn. The mod, in fact, Even if being a mercenary means a lion has to return to the wild sooner or later. If anything, being your bodyguard has been unfamiliar territory for me. Mẹ, dễ hiểu. Tôi chỉ có bảo là thế này. I don't want to see you go, but I'll respect. I'm glad to hear you say that. Come on, no need for the sad face. It's not like we'll never meet again. Once the whole Dendro Archon thing is settled, but a peaceful society will probably mean less demand for mercenaries like me. Before long, we'll be a dying breed. So I'd better get to work while I still... Huh? Wait a sec. Well, no, not yet at least. I promised my lady I'd stick around and... So, have you been in Port Ormos this entire time? We were wondering if you had received a letter from Milu. Oh, didn't... She heard that you were seen him. Huh. My lady has been... Right, and... So what it really... I bet the letter's at the reception desk. No wonder there wasn't a reply. You never received the letter. Good thing Milu asked us to come and check on them. Sorry to make you two come all the way out here. Gì không? Mẹ tốn khoảng tầm khoảng 10-15 giây, 20 giây gì đấy. Tao phải bê qua, sờ cái màn hình lúc. Tao bắt con sờ du lăng ở trên cao ở dưới. It must be something important. Yes! She said they were preparing a victory feast in the... Great! I'll be... Count me in too. But is there some sort of dress code or anything for the feast? Can I just show up looking like this? Uầy, mày muốn làm gì kiểu? Mày muốn mặc quả mẹ đầm dài kiểu ra quả đầm. Tôi không hiểu. Tôi cái ngày xưa là tôi nhìn cái quả đầm của mấy ông của mấy bà ở đây ấy, ôi nó phình phình ra ngoài ấy, kiểu gái cứt. Tôi đéo hiểu tôi có hoạt động sao. Ôi rồi sau khi lớn lên cái gì ở trong cái lồng đéo hiểu đẹp mà khổ vãi luôn. Đây một cái lồng sắt đi khắp mọi nơi. Những nhiều người ở đấy bị đéo. Tôi thì tôi cảm giác là bình thường thôi, ăn mặc bình thường được, bình thường thôi. Yeah. Since it's being organized... All right, then this is how I'll show up. Okay. The feast will be held in 2 days, so don't forget. Sure. Thank you so much for letting us... Oh, by the way, do you... The General Mahamatra always comes and goes without a trace. Normally no one knows his whereabouts. Hỏi cái But last time we met, he mentioned that he had some... As for Raman, your guess is as good as mine. I only remember he said that he had something to discuss with Sino. Don't mention it. Okay, got it. Rồi. Chỉ đến được 2 nơi duy nhất thôi là Aru với số lại bên kia. Nói chung là bên Sa mạc đéo là bố mẹ như là 3 khu rồi. Xong rồi cũng buổi stream tôi phải đi chơi lại cái kia trước khi mà tôi ngồi tôi explore hết tất cả cái Simuru. Ôi tôi nhìn cái bản đồ Simuru mà tôi ngán chết đi được. Nhìn to vật vã nó còn có cả It's been a while since we last visited Aru Village. nó còn có cả hang. Ah, there's Sino. Okay. Ooh, nice. What brings you here? We recovered well, and Tainar... It seems Gandharvaville's medical treatment is still as good as ever. And Tainari is recovering well, too. That's good to hear. Yeah, you're the one who brought us to him when we lost consciousness, right? Thanks. You're welcome. Tainari has excellent medical skills, and Kale is quite attentive. It was the best place for you. Bây giờ đi.
big treat. I'm meeting some people. Oh, you mean Candace? I've already talked with Candace and the village chief. They're still at the usual place. You can go there if you'd like to see them. But you know one of the people I'm meeting as well. Oh, by King Deshret's blessing, my friend suddenly appears in the desert. Don't tell me you've run into trouble and need us to help now. Roman! And, huh? Sataria? Okay. Oh, you? Oh, well, you're pretty famous in the academia. Okay. Don't worry, these are our friends. I see. Đó là mày bị sốc cổ ở đấy điên điên đầu tôi không nhớ hiểu mẹ luôn, chung là cũng nhớ hiểu kế hoạch của nó là cái đó chúng được. I'm doing well. Many good things. Same here. Really, I feel that my whole life... Oh, tell us everything. Yeah. Alright, well, I suppose I've decided to leave the... What? It's not that I've given up on... I will no longer pursue research like I plan to leave the academia and return... Wow, so you... Sataria will return to support education here. She can't teach everyone on... Yes, it's my hope that the Eremite... That is the true meaning of education and the spreading of knowledge. Đúng. Mà đây không phải là cách tư bằng đâu. The people of King Desh, the stars have always got... Oh, please. Where's all of this coming from? I'm starting to feel a little embarrassed. Có thể là nó là cách tư bản hoạt động nhưng mà tôi cũng đã biết. Thực ra là không. Tại vì... yeah. You deserve these compliments. Mercenaries are accustomed to danger and don't fear death. Sataria's idea will bring much good. At first, as you know, all knowledge is under their surveillance and control. But what I heard at that time has been haunting my heart. As if there were lightning bolts constantly Sataria, you tread a treacherous path, and the longer you... Sataria, why haven't you gone home? Never forget that the desert that belongs... Miss. These words sparked something in me, and I knew that I had to bring something back to my people after going home. I gathered up the courage to... Azar has received much-needed punishment. Though, if you ask me... Lord Sinai, my plan was able to go smoothly. You're all doing so much. Aside from that, I also... Lesser Lord Kusanali has... I applied for a few batches of... That's exactly... Apart from this, we must be persistent about... This is the first time in hundreds of years we've had a glimmer of hope. Remember these words. Here lies our faithful priest. I hope people with wisdom like that... Enough about us. Are you here to discuss some business too? Bạn muốn làm giàu không ạ? No, not at all. Neither wanted to write a celebration at the feast. We'll also be celebrating, although, judging from your appearance, it seems you've already been reinstated. Paimon thought you would only start working for the academia after the feast. Celebration? Feast? It's the first I've heard of it. Tainari was right. He really didn't know. This feast is for you, Sino. Sounds to me like you'll have to be there. It's rare to see that kind of expression from Lord Sino. You must not like feasts very much. Lò xay đâu, lò xay đâu, ok. No, not really. But I'll go. Okay. Well, I still have a lot to handle here. Besides, I need to look after Miss Sataria in the desert, so I'll have to pass. I'm afraid I won't be able to join you. Although, if you beat the messages, I'm sorry for how I treated you before. But now I understand the beauty of your dance. It's like a light shining in the sky. Ui, mày so sánh rồi là chết rồi. Light shining in the sky. Light à. Bởi vì tầm này Hà Nội ấy, không, giờ này Sài Gòn. Buổi trưa nó oi đèo chữ.
Nó kinh dị lắm và không bạn tưởng tượng nổi đi, nó không nắng gắt bằng Hà Nội vào mỗi mùa hè đâu, nó oi gần bằng Hà Nội vào mùa hè, nó gần bằng rồi đấy, nó sắp bằng rồi, nó chỉ cách tầm 6 độ C hoặc là 8 độ C nữa thôi, kinh khủng. Tôi chạy từ trường về tôi tưởng có biến thành người da đen. You and the art, please keep dancing. Okay, we've got all that down. Tôi cứ tưởng tôi lại biến thành một cái con kiểu thịt thịt heo quay. Tôi vừa lái xe mà tôi kiểu mồ hôi tôi mới chảy xuống cái mồm luôn. Kinh. Our job here is complete as well. Oh, Simon. Got it. Về vậy là phải chờ đó. Kia là làm các nhiệm vụ bên những nhiệm vụ phụ nữa, phòng bên nước nữa kìa, ôi giời ơi, kinh quá. Today's the big day. Let's go to the Grand Bazaar and... Ui. Ui, đầy đủ luôn mà. Everybody's already here. Looks like we're the last ones to arrive. Wow, lúc đầu người đầu tiên, người You're phụ. here. Ah, there you are. Well, look who finally decided to show up. Mày đòi tao do bên Mân nó đòi ăn bánh thôi, đúng không? You look like you came here immediately after finishing up some work. I'm very happy to see you here. But we're not late, are we? It's just that everyone else arrived. I propose that the last one who arrived be put in charge of today's speeches. Nah, there won't be any speeches today. Okay. Oh, really? Well, even better. Come join us over here. Okay. Let's share some great food and drinks and chat about all sorts of fun things. Bây giờ tôi sẽ không thể nào nói được. Everything looks quite good. Yeah. Wow, Paimon can't wait. Traveler just... It's a beautiful woman. Everyone in God's Bazaar. I think we are wonderful. Wow, it's so delicious. Oh, this grilled meat tastes amazing. The food was specially prepared for you by everyone that came. Ah, feels kind of nice to be seen as a hero. I could get used to this. What? Tôi cũng thấy nó ăn cái đéo rồi, nó có bình thường. Being a bodyguard is also a hero's job. You've always been amazing, Bia. Mày đừng có lôi kéo nữa. Tao biết cái chiến thuật của mày là chỉ có lôi kéo thôi. Đừng cố gắng điêu kéo. My lady. And I'm happy to meet everyone that participated in the... Don't mention it. Come to think of it, we've really... We owe it to our abilities. And luck. Really? Why do I remember everybody thinking that luck was against us and feeling like we hardly had a chance? That's how I remember it too. It's luck that brought us together, and it was luck that let us form a team. Then, it took even more luck for us to formulate a plan and implement it successfully. Ước gì cái block đấy nó kiểu nó nằm trong đợt lôn đầu tiên của tao trò bên xin khốn nạn này.
Bạn biết là tôi phải roll 108 lần, hình như là vậy, để được con Kiwi, không, để được con Ngân Du là tôi phải roll tầm khoảng một cái là 76, một cái là 47. Wow. Ngày xưa tôi chỉ có dùng con nhân vật chính của tôi thôi, tôi chỉ có đúng một con đấy là nhân vật 5 sao. Ok, nói việc. Moreover, judging from the Yeah, it was almost like everyone played their part. So, would you say we're good actors too? Mẹ diễn viên Hollywood của mẹ là giải Oscar. It's such a blessing that Lesser Lord Kusanagi. Yes, even after being abandoned and neglected so many times, she's finally returned. Nhưng mà sao nó không có xuất hiện ở đây ta? Kiểu bận gì à? Uh-huh. Lesser Lord Kusanali once used all her power in a great disaster, which resulted in her losing all her wisdom and memories of the past. The academia basically abandoned her because of it. Let's one is used or to replace. This should be something everybody should remember. Huh? You look surprised. I didn't say anything wrong, did I? Nhưng là nó chưa là No, everything you said is correct. cái địt mẹ tao cứu chị bề, nó chết rồi mẹ, ai cướp. That's good. Something wrong? Yeah, what's with that face? You knew all of this already. Even if those two giants of the academia are here, I still have to say it. Those sages really have some nerve. 500 years ago, Lesser Lord Kusanali used all her power for the people of Sumeru. And what did they do in return? Ok, rồi, yeah, ok, tôi nhớ rồi. Tại vì nó bị struggle bạn hiểu không? Bị struggle là cái điểm là 500 cái con đấy, nếu mà nó hy sinh vì cái bệnh dịch thì tôi chỉ nhớ là cái con đấy là cái con Critter. Còn nếu một con Lesser mà nó hy sinh thì tôi nói là nó vãi lìn, nó đéo chấp nhận được cái việc đấy. If you bite the hand that feeds you, don't act surprised when it turns into a knuckle sandwich, right, Sino? Mẹ buồn cười nhỉ. Perhaps I shouldn't say this, but their treatment of Lesser Lord Kusanali calls for a more severe punishment. Tôi không biết nói ý nghĩa gì nhưng mà nó rất là buồn cười, kiểu ăn cái gì đấy. You could simply tell Lesser Lord Kusanali that you wish to have us. I respect our deity's decision. While we're on this topic, why didn't you accept the Academia's invitation to become the... Are you trying to say that I'm fit to be a sage? Not at all. But every person handling the selection process has said that you are the most suitable candidate to lead the Academia right now. Yeah. Why? Because he dethroned Azar from power? Không. Thì nếu nói rất là cứng. Tôi phải chấp nhận. Đừng hỏi tôi, tại vì tôi kiểu tôi bị giới tính của tôi đôi lúc nó sẽ không ổn định. Ra là tôi cũng chẳng quan tâm về, nhưng mà tôi vẫn dành sự đặc biệt cho đồng chí nào. Could you try to put it another way? This is a good thing, yet you're making it sound like I overthrew Azar for my own But seriously, though, I always wondered if you had... I did have my own motive.
but it had nothing to do with being. If the rules of our nation were suddenly cast by the wayside, then it wouldn't be long. By that, you mean your life working as the academia's... Precisely. Wait, is that all? So that's the only reason why you joined us and came up with all those plans? It's reason enough. You've certainly got quite the personality. You flatter me. All right then. How about you? You've already resumed work as the General Mahamatra, right? Tao có một câu hỏi, sao cái mày phải đứng để nói chuyện là sao? Không ngồi được. That's right. Will you be happy with that life? Cái gì tức chứ? Mọ hỏi câu thì đỡ biết trả lời nha. It's not about being happy. There are merely a lot of things that I must do. Nó sống vì cái nghĩa lý đấy là phải hạnh phúc để khi mà nó làm cái vấn đề đấy. Even so, keep your spirits up and try to be happy, okay? And try to smile more every day, just like I'm doing now. Tôi thì nhìn thấy một cái pixel của nó bị nhích lên thì xỉu. Ok, tôi chấp nhận. Thank you. I'll keep that in mind. Là cái không biết nói chuyện được, không biết nói chuyện đâu. The atmosphere here is good. And I don't often come to such places. I have a lot to handle these days. Otherwise, I could show you around. There's always next time. This feast is pretty good. Okay. My lady, the grill... Yes, I also tried some fruit. Just what an amazing place to relax. You said it. Oh, look who else is here. Hello. Oh, I'm so happy, Nilu and... Hey, less of that polite... I seldom participate in such lively gatherings. But no. The Grand Bazaar is lively because the people... That happiness is an emotion that'll be forever alien to those bookworms who have driven themselves insane by... I seem to have taken both keys when I left the house. Oh well. Ê, cái việc lấy 2 chìa khóa khỏi nhà là cái đéo rồi đấy, họ không hiểu. Có thể là cái giùm tao. Nhìn đâu? Có cái gì? Very well. How is it? Are you enjoying the feast today? If there's anything you're unhappy with, just let me know. I'll be sure to... That is the first time I've ever invited so many except... You see, every guest here is quite extraordinary. Make sure you live it up tonight. I'll be happy as long as you're enjoying yourselves. I'm honored to have her think of... I can't explain why, but I just feel elated. Wow, luôn cười là... Hey, what's wrong? Your head is starting to droop. Hey, you can't just fall asleep here. Paimon will go find something delicious for you to eat. You'll wake up once you put something yummy in your tummy. Có một cái cách khác đấy là ăn chua, ăn cay vào bạn sẽ ngay lập tức kiểu não bạn bị mẹ cháy nhà rồi nó sẽ bắt bạn đi uống nước kiểu vậy. Of course, just wait here. Ok. Mong con này đà rồi. Nó phải gọi là đừng trốn nữa em ạ. Hồi mà nó Dio. À con của tôi là Dioda mà tôi mất. It's me. Đừng động ra ngoài đường.
for being a bit too self-indulgent. I was thinking about talking with you, and the next thing I knew, I had made a connection with you. The connection between us is amazing. It's like flora and the fence it grows upon. Dạ, không hiểu nhưng mà ok. I heard there's an amazing celebration feast today at the Grand Bazaar. I wanted to have a look for myself, so I snuck in. Mày có thể bước vào. Tụi tao celebrate là vì mày đấy, hiểu không? Lately, I've been so busy dealing with all the fallout from recent events, so I really haven't had any free time. Đi mẹ của đời. Although you've already helped me with a lot, there's still one more thing I hope. Please say thank you to everyone for me. Rồi. Oh, is it not convenient for you to do that for me? Không, không, tôi sẽ sẵn lòng làm bất cứ điều gì mà. But if I just show up all of a sudden, people will become all quiet and stiff, won't they? Không. Vui mà. Không biết nó làm gì đâu. What if I end up scaring them and ruining this wonderful feast? That'd be the last thing I want. Suy nghĩ đéo nhiều á. Nó to thế à? Không, cứ đi vào thôi. Let me think about it. Nghĩ đéo gì. Yes, I have. Yes. Nó sẽ bước vào. You said I should go thank everyone as myself, right? So... Mày cứ não vào tao cái gì mà đồ á. I've decided to borrow your body for the time being. Please don't blame me. The flora also climbs up to the fence to get closer to the sky. Nó không hoạt động như thế. Nó... Mày... Không... Mày có thể xuất hiện mà. Không thể ôm một cái được không? Nó là điều lình. Everyone! Are you awake now? Paimon was just about to bring you the food. It's me. Huh? That voice. Nahida? Hold up. What's going on? I didn't expect to have a conversation with the consciousness of Lesser Lord Kusanali in the Grand Bazaar. Interesting. Is this also a part of the feast? No, of course not. Are you... Lesser Lord Kusanali? Hello, Nilu. You know who I am? Yes. I already know every one of you. Nilu? Lesser Lord Kusanali? I took the liberty of occupying the traveler's body so that I could thank all of you in person. Thank you so much for rescuing me, even if that meant placing your own safety in peril and taking the risk of becoming enemies with the academia, the sages, the doctor, the balladeer, and even the entirety of Sumeru. Without you, without any of you, I would have been in a much more difficult situation. Had you not helped me to resolve the crisis, not only I, but Sumeru and even the entirety of Tevat would have suffered great misfortune. Đừng buồn mày, mày đừng ngồi thôi. Mà cái đó mày đến chỉ để cảm ơn đâu mà. Mày nói nhiều thế. Không có cần thông tin đấy. Không cần mày cười. Đấy là quá đùa. Không. Không cần mày cười. Đấy là quá đùa. Không cần. People refer to you as the heroes whom please. Allow me to present to you my most sincere gratitude. Lesser Lord Kusanali, you have done so much for Sumeru, and
Senor-san, the suffering you endured during your illness is also proof of you being with me and praying for me. Thank you. You don't need to be so ceremonious. It's always been my duty to protect you. Yeah. This is how the relationship between the Academia and Dendro Archon should be. We just did what was necessary and set things back on the right path. Yeah. You're an Archon, but you act so humble. You really don't need to be so polite with us. Ý mày là sao? Ý mày là nó không được phép trở thành một người thân thiện. What the fuck? Ok, tao không nói điều. Yeah. I'm honored to have been able to take part in this plan. I hoped you liked the dance I dedicated to you. Thank you, all of you. Thank you so much. Yeah. Low in her one of the talking now for let people okay. Tôi về tôi để một vùng nước ăn. Are you awake? Did you rest well? After Nahida left, you ate a lot of food. You've become a glutton. That just means you still have a lot to learn from Master Paimon, the Sage of Gluttony. Alright, since you're awake now, should we go and have a chat with Nahida? She should be in the Academia right about now. Dài thế. Ui, mẹ tôi ngủ từ sáng hôm qua thì tối. Tôi đang chờ đợi Milu có một cái bộ siêu And away I go! cái bộ nó ở đấy là cho mặt nhiều cái gì nào lắm đấy nó vừa đâu nó là tôi về bước đi và đèo tỉnh mà cái này nhiên thế nó là 45 độ rồi các bạn ơi trường không trái xây dựng thế đâu chỉ phải đi lâu và có thể này đẹp đó là PQ đấy PQ là quả xứng đây ra dây Nahida! Hello, traveler in Pine. What a fantastic night. I'm still immersed in all the happiness and joy, like a candle floating on water. So are we, and that's why we're here to talk with you. Is there anything you want to know? Are you sure? Isn't there something else you haven't asked about yet? Huh? You mean... About your brother. Oh yeah. While you were resting at Gandharvaville, I took some time to perform an Irminsul search for information on your brother. Yeah! Isn't Irminsul a repository for all the information and memories of Tuvat? So there shouldn't be anything on her or her brother. This is true in your case. Irminsul indeed does not have any information on you. However, there must be something different about your brother. Because, as it turns out, the world has recorded information on him after all. What? Wow.
There's only one possible explanation. He belongs to this world. Có thể là cái thằng đó nó đã chết, kiểu các bạn hiểu, thằng đó đã chết và nó đã, tại vì nó đi theo từ con chị, từ con em, tức là con Lưu Mai ấy, đi theo con Lưu Mai, đi theo Lưu Mai và nó bị đóng vào trong đấy, nó chết. Cái hình thể đó nó chỉ là một cái hy vọng, còn con này đi khám phá, nó tất cả nó đều nằm trong kế hoạch của một cái gọi là cái thằng, của một cái sinh vật quỷ quái nào đấy, có thể là một cái con nó đánh nhau đầu bên, có thể là như vậy. Và đến cuối cùng thì con này học cái cách chấp nhận, tôi nghĩ là như vậy. Tôi nghĩ đấy là một sự đá bờ lờ màu nhất, tôi thực sự đấy là nó rất là đá bờ lờ màu. Và nói chung là con đấy là cái thằng đấy là nó bị bao bọc trong một cái khối lập phương, khối cái quần thể khối vương đấy, khối vuông đấy, thì chắc có lẽ là nó đã chết rồi, và những cái mã gen của nó tái thiết lại và nó phụ thuộc vào thế giới này, tái thiết lại lên cái hình dạng của nó. Đó, kiểu đấy, kiểu vậy ấy. Có thể But nothing about this makes any sense. Wasn't this your first trip to Teyvat? According to the records I was able to access, your sibling suddenly appeared in Conria. After the Conria disaster, he began his journey through the 7 nations of Teyvat. But just as his journey was about to reach its conclusion, the Irminsul records on him suddenly become fuzzy. What do you mean, fuzzy? Did something happen to him? All I know for sure is that somebody, for reasons only they can know, is deliberately obfuscating his fate. okay. And whoever it is, if they can do that, who knows what else they're capable of. But even that wouldn't explain how he somehow comes from this world. Something else I noticed was that according to these records, What's a descender? Look, I'm sure you must be curious about the information I received from the Fatui in return for my gnosis, right? A very important part of the intel was about this world's descenders. External beings, ones that don't belong to this world. Traveler, you are Teyvat's 4th descender. Tôi có thể chấp nhận, tại vì cái con Viking ấy là con đầu tiên mà nó rất là cái con đầu tiên, tôi hiểu, nên nó rất là con đầu tiên. Huh? So the Fatui count 3 other descenders before the Traveler, and her brother isn't even one of them? That's right. My current hypothesis is that the first descender was likely what we now call the Heavenly Principles. As for the other descenders, I still need to verify their existence. It could take me some time. Paimon's head's about to burst from all this crazy new information. And yet, even knowing all this, I'm sure you must still have a lot of unanswered questions. I must say, there are many questions in my heart as well. I will need some time to go through each one of them. And soon, you'll also begin your journey anew and depart from Sumeru. I'm very interested in your future. It's a journey that can't be observed or recorded by this world. If fate is the ultimate knowledge, then your future will be the ultimate fate. Okay. I'm sure glad we... The pleasure is all mine. I can't thank you enough. Alright, that's enough talk for today. If you ever miss me, just close your eyes. And maybe I'll appear in your dreams. Okay. Got it. Ooh. You must have a whole bunch of questions after our last conversation with Nahida.
Paimon was ready to ask her a million more questions, but didn't want to seem too pushy. Like, about these descenders. So, does that just mean people like you who come traveling to Teyvat from someplace else? And as for your brother... so many questions. Let's go find Nahida and see what else we can find out. What the fuck? Is there anything you want to know? According to the records I was able to after the Conrad disaster, the justice is... What do you mean, all I know for sure, and whoever it is, if they can do that, who knows what else they're... But even that... Something else I noticed was that according... What's a descent? Look, a very traveler, you. Huh? So that's right. As for the other descender... And yet, even there are many questions in my heart as well. And soon, you'll also... I'm very interested if fate is the... I'm sure glad with... The pleasure is all mine. Alright, that's enough to... Này là ta có một điều muốn nói này dễ thương, không bất kỳ một cái con nào này là cái con đáng thương nhất, này là con dễ thương nhất. Nhiều rồi. I'm here. Ui sao nó lùn đấy. Ôi thịt mà lù thì chết mẹ. Con này cao. Không có đầu không cao đâu. Nó đều bằng nhau. Và nãng này rất to. Go. Don't be scared. Gì nó cung thế các bạn ơi. Tôi cung muốn rời đi. Tôi ngắm nó suốt cái cuộc đời này rồi. Từ từ. Rồi. Tôi sẽ lấy cái này để tôi làm cái zin này. Hello chào mọi người, chào mọi người quay trở lại với stream của chúng ta. Chúng ta đã roll ra được này đà. Kiểu ok thôi, chắc phải bỏ được không? Các bạn sẽ thấy một cái đồ hình loli đánh nhau. Hãy chờ đấy. Bạn sẽ nhìn thấy chi đánh nhau trong lòng sẽ thật nhiều, nhưng mà đó là cuối cùng rồi. Đại khái là carbon T. Đây là cái thứ mà tôi mong muốn nhất. Uầy, cái cánh đẹp của nó tôi là rất mong chờ. 36 à? Đó bằng Inazuma, của Inazuma tiếp với trường. À đúng rồi. Để tôi show các bạn một cái
Tôi từ từ để tôi soi cho các bạn cái này nha. Sau rồi tôi đi ngủ luôn. Event mới bên là Zuland tôi check tôi lấy rồi. Được. Không cần luôn. Anh nhìn này, sức mạnh của Loli. Stay put! Go get it, Uruguay! Rise. um, um, thực ra nó đéo ổn như nào nữa. Từ Tại vì trẻ con cũng nên đi một mình rất là nguy hiểm. Sức mạnh của Main knowledge. sức mạnh của Gigi. Faster? Okay, faster. Ok. Phải. Illusion shot. Witness the power of the wild rain outlines. Let's light it up. I'm going in. Đấy Gigi mà. Quá mạnh không Gigi, quá mạnh. Sign down. Thôi, được. Vậy để mình ra kết thúc buổi stream ngày hôm nay. Chúc ngày hôm nay là cái ngày mà ta thu hoạch khá là nhiều thứ. Đây, chào mọi người. Show bây giờ sao? Nước đá và tình yêu.